Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, khi Ngộ không thích ứng được với hắc chướng âm gian, hắn đã có thể thoát khỏi được câu hồn đài của âm giới vương. Nhanh chóng, Ngộ không tiến đến, hai tay nắm chặt cổ muốn lấy mạng âm giới vương, nhưng ông ta liền nói, ngươi nghĩ xem, hậu quả như thế nào nếu không có ta cai quản âm gian. Không có ta thì tất cả linh hồn ở đây sẽ bị mục giữa và đó là thảm họa lớn, đến lúc đấy nhân gian cũng sẽ bị liên lụy, ngươi hiểu không? Lúc này, Ngộ Tĩnh ở trên mặt đất thấy thế cũng truyền âm nói rằng, sư huynh, lời ông ta nói là sự thật. Sau đó, âm giới vương vẫn cố gào lên, chuyện của ta không ai có năng lực làm được, thế giới không có ta sẽ đại loạn, và ngươi thì cần phải nhịn, mau buông tay ra. Ngộ không nghe được lời này hắn đáp lại, đừng có ảo tưởng nặng nề thế chứ, không có ngươi âm gian thế nào ta không biết, nhưng có tên khốn như ngươi thì ta không vui. Lời nói vừa dứt, Ngộ không đã dùng đòn tấn công của mình tiêu diệt hắn, khiến mặt đất tạo ra một cú nổ lớn. Nó khiến cho đám rối gỗ lúc này cũng phải hoảng sợ vì người cai quản chúng đã mất. Sau đó, Ngộ không tiếp tục tìm hồn phách của tổ y trong đám rối gỗ kia, phải xác nhận được nó ở trong đầu trước rồi hô tên lên thì mới có thể thích phóng ra được. Lúc này, hắn ta nói rằng, nhớ lại thì rất có khả năng là người dẫn đường dắt ta qua cầu lần trước, từng ở gần như thế mà lại để cho cô ta đi, lần này tuyệt không thất bại. Ngộ không liền tiến gần tới đám rối gỗ, hắn thấy bề ngoài bọn chúng đều như nhau, không thể nhận ra được. Nhưng hắn lại nhớ đến lần trước cô ta nói hay đến viên thiên giới hái hoa, đưa đến nơi ở của các thần, có lúc thì giải hạt giống đến trần gian để chúng sinh cảm thụ được hương hoa mỹ, vậy nên trên người cô ta lúc nào cũng lưu lại mùi hương ấy. Nhân cách này Ngộ không mới tìm được dễ dàng hơn, hắn cuối cùng cũng tìm ra hồn phách tổ y. Ngay lúc này Ngộ không lên tiếng, không sao rồi, con khỉ không biết thưởng thức hoa đến tìm cô đây. Lời nói vừa dứt, hắn cùng với tổ y tiên tử nhanh chóng thoát khỏi nơi đây và trở về trần gian. Ngộ Tĩnh ở ngay trên biết được liền đào hố đất ra để hai người có thể lên dễ dàng hơn. Khi lên được mặt đất, Ngộ Tĩnh liền nói, sư huynh dù ở thiên giới hay âm gian đều gây ra chuyện lớn vậy. Âm gian từ nay không có vua nữa, huynh nói xem nên xử lý thế nào. Thấy thế, Tôn Ngộ không mới đáp lại rằng, có vua hay không thì liên quan gì đến ta. Quan trọng nhất là ta đã lấy được hồn phách của tổ y, ta đã mang cô ta trở về rồi. Về phía Đường Tam Tạng, ông ta đang ngồi khẩn cầu, chúng sinh không ai thoát khỏi nỗi khổ luân hồi, người mất ở âm gian sau khi bỏ tư niệm rồi mới lên đường. Nhưng đôi lúc không đủ mảnh linh hồn, họ sẽ cần người đắc đạo giúp một tay, và ta chính là người đó. Thời gian đã đến, Đường Tam Tạng liền bảo Bạch Lang mang túi lại để có thể siêu độ vong hồn. Lúc này, ông ta nói, nhớ lấy, đợi lát nữa hồn phách xuất hiện, không được nói bất cứ lời nóng giận nào. Tâm cảnh của vong hồn là quan trọng nhất, không an tâm thì khó mà lên đường. Sau đó, Đường Tam Tạng liền hô, trùng yêu ở thành Trường An, xin hiện thân ra gặp, gần đây khỏe chứ? Đến đây là hết tập 21 Tây Hành Kỷ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.